quê hương là chung kề ngọt cho con trèo hai mỗi ngày, quê hương là đường đi học con về rợp bươm vàng bay, quê hương là con diều biếc tuổi thơ con thả trên đầu, quê hương là con đò nhỏ êm đềm cua nước ven sông, quê hương là cô trẻ nhỏ mẹ về non lá nghiêng che, quê hương là đêm trăng tỏ hoa cau rừng trắng vai đêm, quê hương là cậu trẻ nhỏ mẹ về non lá nghiêng che, quê hương là đêm trăng tỏ hoa cau rừng trắng vai. Là cầu tre nhỏ mẹ tôi về non lá nghiêng che, quê hương ơi những đêm trăng tỏ kìa hoa cau đã rủ trắng ngoài thềm, chung khế ngọt cho con trèo hai mỗi ngày, quê hương là đường đi học con về rợp bươm vàng bay, quê hương là con diều biếc tuổi thơ con thả trên đầu, quê hương là con đò nhỏ êm đềm cua nước ven sông, quê hương là cô trẻ nhỏ mẹ về non lá nghiêng che, quê hương là đêm trăng tỏ hoa cau rừng trắng ngoài đêm, quê hương là cô trẻ nhỏ đến mệnh nào, đời người xem tựa rất chiêm bao. Mẹ ơi, mẹ đã không còn nữa, để lại cháu con phút nghẹn ngào. Nhớ mẹ nhớ lại những năm xưa, nhớ tuổi thanh xuân mới độ nào. Mẹ dạy chúng con cùng con cháu, tưởng chừng năm tháng chả là bao. Nhớ lại trong mẹ bao kỷ niệm,
lúc ngồi đọc sách giọng êm, lúc dương tờ báo nheo đôi mắt, lúc đợi trăng lên ở trước thềm. Còn đâu tâm sự nữa mẹ ơi, vĩnh biệt chúng con có mấy lời, ngót trăm năm tình huyết thống, lòng đầy thương nhớ biết bao nuôi. Từ nay con biết tìm đâu thấy, chỉ thấy hương bay đến ảnh thờ. Kể hết sao đây lời thống thiết, chân thành con viết khóc trong thơ. Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Mẹ của chúng con là một người hiền dịu và đôn hậu, dáng vóc mẹ mới đẹp làm sao. Một chặng đường dài biết bao tình ca thế kỷ đã để lại cho con cháu một niềm tự hào cao như núi Thái Sơn và rộng dài như chính nước nguồn của bể. Mẹ thiêng liêng quá, các con về bên mẹ, các cháu về bên bà, bày tỏ lòng kính trọng bằng tấm lòng thương nhớ và bằng chính những gì mà các con, các cháu sẵn có trong lòng. Mẹ ơi, mẹ có nhớ không, trong suốt chặng đường dài mẹ đã đi qua chất chồng những vui buồn trăn trở, mẹ vẫn thường nhắc chúng con trong những lời ru chiều hè. Có cơm, có áo hôm nay, đừng quên đau khổ những ngày đã qua. Cuộc đời bão táp mưa xa, hai xương một nắng mẹ đà thấm sâu. Chúng con xin cảm ơn mẹ chắt chiu nhiều cay đắng, để có ngày nay chúng con được sống cuộc sống ấm êm, được nhiều hạnh phúc. Mẹ ơi, chúng con đã khôn lớn và càng thấm thía hơn, vì thế mẹ, tóc đã bạc, chân đã chậm. Mẹ ơi, chúng con chẳng quên đâu những ngày đông tháng giá, một nách cả đàn con mẹ đã vất vả tảo tần chắt chiu từng hạt gạo ngọt rau để nuôi con khôn lớn. Cảm ơn mẹ đã cho chúng con thật sự thành người. Mẹ ơi, mỗi năm một tuổi qua đi, mái đầu trắng tuyết bước đi lưng còng. Mẹ ơi, con tạc trong lòng, gian truân vất vả mẹ không xá gì. Mẹ ơi, cuộc đời mẹ hai vai gánh nặng gió sương và thời gian như đã cướp đi da thịt của mẹ. Phải chăng cả bao nỗi gian nan vất vả của đời mẹ đã được khơi lại kết thành chuỗi cường, để đến hôm nay chúng con được lần lại từng hạt mà mới thấy hết giá trị đích thực. Mẹ ơi, ngày nào tóc mẹ còn xanh, xanh như núi cỏ, như nhành hoa tiên, mà nay đã bạc tơ rồi, đôi mắt mẹ cười rạng rỡ lòng con. Trong khó khăn gian khổ của cuộc đời mình, mẹ đã từng dạy chúng con bao điều, tiếp thêm cho chúng con bao nguồn sức mạnh để vươn lên mọi vất vả của đời thường. Trái tim và khối óc của mẹ đã dành cho chúng con, để hôm nay khi nhìn lại, chúng con mới thấy hết thật sự mất đi một phần lớn của đời mình. Các cụ xưa thường bảo, cha sinh mẹ dưỡng, công lao dưỡng dục của mẹ không sao kể xiết. Hôm nay họp mặt ở đây, chúng con quỳ bên mẹ, tỏ bày tấm lòng biết ơn vô hạn với mẹ đã cho chúng con hôm nay và mai sau. Tóc bạc đi cho con cháu xanh, tóc bạc đi để lo lắng cho các cháu, các con của bốn phương trời góc biển. Mẹ vất vả cuộc đời, hiểu như thế, biết như vậy, và chúng con là con người nên hôm nay quỳ bên mẹ, chúng con cầu mong sự tha thứ của mẹ cho những đứa con vì cuộc sống không được nâng rước mẹ khi mẹ đang ở độ tuổi thất thập cổ lai hy. Chúng con hứa với mẹ, dưới mái nhà này đây, khi không còn mẹ, chúng con sẽ gắng làm tất cả những ước nguyện của mẹ và không để người đời chê trách. Đời mẹ đã trải qua bao nhọc nhằn vất vả để nuôi dạy chúng con, những mong cuộc sống chúng con đẹp thêm như hoa thiên nụ
Vậy mà hôm nay đây, nhớ lại xem về bản thân mình, chúng con còn thấy nhiều điều sai sót. Được nhớ đến công sinh thành để lo báo đáp, đây là việc làm mà chúng con từng ngày từng giờ còn khiếm khuyết. Thật xót xa và ân hận cho mỗi người con chưa đến với mẹ kịp thời, khi mẹ đang cần tấm lòng trời biển của mẹ. Hãy mở lòng thân từ tha thứ cho chúng con những lỗi lầm kia mẹ nhé. Mẹ ơi, chúng con hứa với mẹ rằng chúng con sẽ sống xứng đáng là người con của mẹ, và mẹ vẫn là người mẹ bất tử của chúng con. Cuộc đời mẹ thấm gió sương để mãi mãi đậm hương vị ngọt ngào. Công này ví tựa non cao, ơn này sánh tựa vì sao trên trời. Hải quốc cẩn thủ kim nguyên cao.
nhận cung minh hài cốt hồi ra thủ tán thành phục sở tất tình lễ ra cản nhĩ khuyết sinh tư trình sanh trước phù tiểu hương đăng đẳng giác cảm chiêu cao hào tiểu thập thất tuệ tâm hồn thâm vô yên tiểu vách giáng vô địa cập cả những giới phận nơi có triệu nhân tổ tên nghĩa đen hoàng thiên công lễ mộng linh lễ bái phò là con cháu của dòng tộc họ Quảng về tập trung trước đám thờ. Kính thưa ban tổ chức lễ tang, kính thưa gia đình tang chủ, kính thưa hương hồn cụ lên thiện chức được tên cụ 250 mãn cảnh trần. Đoàn chúng tôi về đây thay mặt cho dòng tộc họ Quảng trước anh linh của cụ, lời đầu tiên cho phép tôi thay mặt cho đoàn xin gửi lời chia buồn sâu sắc tới gia đình tang chủ. Trước anh linh của cụ, dòng tộc họ Quảng có nén hương thơm để tỏ lòng thương tiếc cụ. Chúng tôi xin trân trọng giới thiệu ông Quảng Văn Dung, đại diện cho dòng tộc họ Quảng lên thắp một tuần nhang. Trước giờ phút đau thương mất mát to lớn này không gì bù đắp được, đoàn chúng tôi xin phép để phút mặt đẹp bắt đầu. Xin trân trọng cảm ơn các cụ ông các bà. Thank you.
mẹ ơi, con mất mẹ rồi. Mẹ ơi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi. Mất mẹ là mất cả bầu trời, mất mẹ là mất đi dòng sông, mất mẹ là mất đi mùa xuân, mất mẹ là mất đi hết. Mất đi bầu trời là mất đi ngày mai, mất đi dòng sông là mất đi, mất đi mùa xuân là mất đi niềm vui. Con mất mẹ rồi là mất hết cuộc đời. Mẹ ơi, kể từ giờ đây con mất mẹ rồi. Kể từ giờ đây con mất một đồng hồ. Kể từ giờ đây con trở thành một cô đơn lặng lẽ. Mẹ yêu ơi, giờ biệt ly chẳng nói được gì. Giọt nước mắt tràn lên cây bờ mi. Giờ chào mẹ nhé, con hứa sông ngoan hiền làm vẽ vang mẹ yêu. Dòng sông là mất đi hy vọng, mất đi mùa xuân là mất đi niềm vui. Con mất mẹ rồi là mất hết cuộc đời. Mẹ ơi, kể từ giờ đây con mất mẹ thật rồi. Kể từ giờ đây con mất một người. Kể từ giờ đây con trở thành mồ côi, cô đơn làm mẹ. Mẹ yêu ơi, giờ biệt ly chẳng nói được lời gì. Giọt nước mắt tràn ướt cay bờ mi. Giờ chào mẹ nhé, con hứa sông ngoan hiền làm vẽ vang mẹ yêu. Mẹ ơi, con mất mẹ thật rồi. Kể từ giờ đây con mất một nụ cười. Kể từ giờ đây con trở thành mồ côi, cô đơn làm mẹ ơi. Mẹ yêu ơi, giờ biệt ly chẳng nói được lời gì. Giọt nước mắt tràn ướt cay bờ mi. Giờ chào mẹ nhé, con hứa sông ngoan hiền làm vẽ vang mẹ yêu. Giờ chào mẹ nhé, con hứa sông ngoan hiền làm vẽ vang mẹ yêu. Giờ chào mẹ nhé, con hứa sông ngoan hiền làm vẽ vang mẹ yêu.
hiểu lòng mẹ bao la. Vầng trăng khuất đi, con mới hiểu thế nào là đêm tối. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi. Mất cả vầng trăng, mất cả đại dương. Ngày không còn mẹ, con mới hiểu ngọt ngào. Đời bao lắng lo, con thấy cần những bàn tay nâng đỡ. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi. Mất cả lời ru, mất cả tuổi thơ. Mẹ về quê hương chốn xa vời, mẹ thanh thang như mây trời. Quyện xuống hồn con như vòng tay tìm con thơ bé. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thương con không đổi dời. Thầm nhắc nhở con hãy sống thanh cao, hỡi con yêu của mẹ. Nhận tin buồn này, chúng con
về với gia đình những chiếc linh sản cũ có vòng hoa tang, có nén nhang trầm, kính viếng hương hồn cụ và chia buồn sâu sắc cùng với gia quyến. Ngừng lời, chúng con không biết nói gì hơn, xin phép toàn thể gia quyến cùng ban tổ chức, chúng con xin được để một phút mặc niệm. Phút mặc niệm bắt đầu. Thay mặt cho gia đình, xin trân trọng cảm ơn các anh chị em là hội lớp của bà yêu về làm lễ viếng cùng tôi. Mẹ tôi tóc xanh nhuộm bạc tháng ngày, mẹ tôi đau buồn nặng trĩu đôi vai, bao năm nuôi đàn trẻ thơ nhỏ dài, cầu mong con mình có một ngày mai. Mẹ tôi nắng mưa chẳng ngại nhọc nhằn, mẹ tôi mỉm cười nhìn bóng con ngoan, không than không phiền dù lắm hoang nan, lòng tin con mình xứng thành người dân. Chiều chiều bên túp lều tranh, mẹ tôi đứng đợi đàn con, trước gió tóc trắng loa xòa, đôi mắt dịu hiền như bề tình thương, lòng người mong ước ngày sau đàn con xứng thành người dân. Nhưng nay con đã nên người, thì nay còn đâu ba mẹ hiền xưa. Chiều nay đốt hương tưởng niệm trước mồ, nhìn khói đau lòng tưởng nhớ năm xưa, công ơn sinh thành ngày nào đơn trao, mẹ ơn con người nhớ lời. Trong tất cả các kỳ quan, không gì quý báu và lớn lao bằng trái tim của người mẹ. Đến khi mẹ mất rồi, con như lạc lòng bơ vơ. Chiều chiều bên túp lều tranh, mẹ tôi đứng đợi đàn con, trước gió tóc trắng loa xòa, đôi mắt dịu hiền như bề tình thương, lòng người mong ước ngày sau đàn con xứng thành người dân. Nhưng nay con đã nên người, thì nay còn đâu ba mẹ hiền xưa. Chiều nay đúng
lòng tưởng nhớ năm xưa. Công ơn sinh thành ngày nào đơn trao, mẹ ơi con nguyện nhớ lời mẹ yêu. Công ơn sinh thành ngày nào đơn trao, mẹ ơi con nguyện nhớ. Kính thưa gia đình tăng chủ, nhận được tin cụ Lê Thị Trích do tuổi cao bệnh trọng đã từ biệt quê hương và gia đình để về với cõi Vĩnh Hằng, chị em chúng cháu đại diện cho tổ phụ nữ tiết kiệm đội 6 thôn Trung Nha sinh hoạt cùng bà Quảng Thị Sĩ, con gái của cụ, đến đây con ném nhang thơm tưởng nhớ vong linh cụ và chia buồn cùng gia quyến. Sau đây xin trân trọng giới thiệu bà Đỗ Thị Hồng lên thắp một tuần nhang. Kính thưa hương hồn cụ Lê Thị Trích, cụ ra đi để lại niềm tiếc thương vô hạn. Quê hương mất đi một công dân gương mẫu, hội người cao tuổi mất đi một hội viên mẫu mực, gia đình mất đi một người mẹ hiền từ, một người bà, người cụ kính yêu. Trước giờ phút bất mãn đau thương này, chúng con xin kính cẩn nghiêng mình trước vong linh cụ, chúc cụ yên giấc ngàn thu nơi chín suối. Cúp bằng miệng bắt đầu. Kính thưa hương hồn cụ bà Lê Thị Trích, kính thưa ban tang lễ, kính thưa gia đình tang chủ, kính thưa các cụ, các ông, các bà trong nhà tang lễ, nhận được tin cụ bà 250 về già, quy tiên đã đi về với tiên tổ nơi Vĩnh Nhà yên giấc ngàn thu. Đoàn chúng tôi tổ dân phố Sống Đáng, trường trung học phổ thông Tân Hòa, ban lưu trí lắp máy số 10 tại Sông Trà, thành phố Hòa Bình. Chúng tôi đại diện cho đảng,
chính quyền, đoàn thể, các ban ngành, các tổ chức chính trị xã hội của khu dân cư sinh sống và làm việc công tác cùng với các con, các cháu của cụ tại tổ dân phố số 8, phường Tân Hòa, thành phố Hòa Bình. Về đây có vòng hoa tang, nén hương trầm, chia buồn cùng gia đình và họ mặt gần xa. Mong linh hồn cụ cùng gia đình đón nhận tình cảm của bà con dân dân chúng tôi. Trong giờ phút đau thương này, toàn chúng tôi xin chia buồn cùng gia đình, họ mặt và bà con hàng xóm. Mong cho linh hồn của cụ được ăn giấc ngàn thu nơi chín suối. Vĩnh quật cụ, xin đoàn dành một phút mặc niệm. Phút mặc niệm bắt đầu. Ban tang và gia đình xin trân trọng cảm ơn các ông các bà đã có chút thời gian và bạc về thăm viếng. Sau đây tôi xin trân trọng kính mời bà Nguyễn Thị Tuyết, Bí thư Chi bộ, trưởng ban công tác mặt trận, ông Lê Nam Phi, trưởng thôn lên thăm một tuần nha. Để tỏ lòng thương nghĩa vụ và chia buồn sâu sắc đến với gia đình, xin đoàn để được phút mặc niệm xin được bắt đầu. Thay mặt ban lãnh đạo và gia đình xin trân trọng cảm ơn các ông các bà. Mời các ông các bà về nơi đón tiếp của gia đình ăn chầu xin nước chia buồn cùng gia đình. Xin trân trọng cảm ơn.
đình đăng chủ, thưa hương hồn cụ Vong. Cụ Vong 250 Hãn Cảnh Trần nhận được tin này, chị em chúng con trong tổ tiết kiệm cùng với con dâu của cụ là bà Đặng Thị Yêu, chúng con đến đây có cành cau tươi, có nén hương thơm để kính viếng cụ và chia buồn cùng với gia đình. Sau đây xin phép bà Quản Thị Định lên thắp cho cụ một gia đình trân trọng cảm ơn các bà đã đến có lễ vào viếng. Cảm ơn đoàn. Gia đình xin cảm ơn hai ông. Thank you.
danh cảm ơn. Oh,
Các cụ hội người cao tuổi thôn Trung Nha lòng thành
có lễ, có bức chướng hồng đến làm lễ cụ vong chúng tôi và chia buồn cùng gia đình chúng tôi. Tôi xin được thay mặt gia đình đa tạ cảm ơn các cụ hai giới của làng Trung Nha, của chi hội người cao tuổi. Chúng tôi cũng xin được phép thông báo với các cụ hai giới là ngày mai là ngày 10 tháng 3 âm lịch, gia đình cùng với ban tổ chức lễ tang có làm lễ truy điệu cụ tôi, để sau đó đưa cụ tôi đến nơi an nghỉ cuối cùng. Từ 5 giờ sáng thì gia đình tổ chức cúng cơm cho cụ tôi, sau đó thì mời các cụ có mặt để đưa cụ tôi về nơi an nghỉ cuối cùng. Và sau khi về đến nơi an nghỉ cuối cùng thì gia đình chúng tôi sẽ có ý kiến vào buổi sáng mai. Còn giờ này chúng tôi xin được trân trọng kính mời tất cả các cụ thường trong hai giới lùi chân lại ăn dầu uống nước cùng với làm vui và đưa cụ tôi về với trời Phật, và cho cụ tôi mấy đường đò để cụ tôi được thanh thản về với trời đất. Xin được một lần nữa chân thành cảm ơn các cụ. Xin hết đây. Bye.
Thank you.
Thank you.
dòng nữ trong tù tìm về quê. Kẻ đầu xanh với phẩm chất tốt đẹp của người phụ nữ Việt Nam
cụ đã mạnh mẽ đứng lên làm chỗ dựa cho các con tay cụ ông trông nom các cháu. Hiện nay các con các cháu của cụ đều yên bề gia tất, kinh tế khá giả. Với các con của cụ luôn là người mẹ mẫu mực, bao dung hết lòng vì tương lai con cái. Với bạn bè, người thân và những người trong làng xóm, cụ luôn hòa nhã, nhiệt tình, trách nhiệm với công việc được mọi người quý mến. Cụ Lê Tử Trích do tuổi cao, sức yếu, mắc bệnh tuổi già nên sức cùng được hiện, mặc dù đã được các con, cháu, người thân đặc biệt quan tâm chăm sóc, anh em vừa ngoại và bà con lối xóm qua ngoài, động viên nhưng cụ đã không qua khỏi và chúc theo thở cuối cùng vào hồi 7 giờ 30 phút ngày 15 tháng 4 năm 2024, tức ngày 7 tháng 3 năm Giáp Thìn, hưởng thọ 97 tuổi. Kính thưa công binh cụ Lê Tử Trích, kính thưa toàn thể nhân dân, 97 năm cuộc đời cũng đã trải qua bao khó khăn vất vả và trong cuộc sống chứng kiến bao mỗi thay đổi quê hương đất nước, biết bao công sức đổ bao giọt mồ hôi và cả nước mắt để vun đắp xây dựng gia đình, nuôi dạy các con lớn trưởng thành, góp phần xây dựng quê hương. Kính thưa hương hồn cụ Lê Tử Trích, thế là chỉ còn ít phút nữa thôi cụ sẽ vinh điển chúng ta để về nơi vương tổ tiên, vui với sớm nắng mây chiều, vui với bồng lai tiên cảnh tình đời đức toàn, nỗi đau vô cùng dù biết trước cuộc đời là có hạn, nhưng sự ra đi của cụ hôm nay là nước mắt đớn đau. Với đạo đức của cụ, xóm làng ai cũng lưu luyến thương tiếc. Cụ ra đi, các con cụ mất đi một người mẹ hiền hòa, bao dung độ lượng. Các cháu mất đi một người bà, người phụ kính yêu. Cụ ra đi, gia đình mất đi một gốc rễ tinh thần không gì thay thế nổi. Âm dương cách biệt, cụ ra đi dòng họ quản các khi một người con dâu nhân tạo, một tấm lòng luôn luôn trọn vẹn với hàng xóm quê hương. Cùng ra đi bạn bè xóm giềng mất đi một người bạn thân tình cởi mở hết lòng vì cộng đồng dân cư. Một người cao tuổi mất đi một tổ tiên cây cao bóng cả và bóng mát cho đời. Kính thưa gia đình ta quý, trong giờ phút tiếc thương vô hạn, đoàn đại biểu chúng tôi đại diện cho toàn thể cán bộ và nhân dân thôn Trung Nga xin được chia sẻ với gia đình nỗi đau thương mất mát lớn lao này. Chúng tôi xin hứa nhân dân trong thôn cùng nhau đoàn kết thi đua lao động sản xuất xây dựng gia đình ấm no hạnh phúc, tôn đảng văn minh. Đứng trước cụ yên giấc ngàn thu nơi trên suối mổ yên mà đẹp, mong cụ phù hộ cho gia đình, cho nhân dân trong thôn mạnh khỏe để xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp văn minh. Trước giờ phút biết biệt cụ về nơi an nghỉ cuối cùng để tưởng nhớ nguồn cụ, Lê Tử Trích đề nghị tha thứ các cụ toàn thể chúng ta có mặt tại tổ lễ tang hôm nay dành một phút mặc niệm, phút mặc niệm xin được tha thứ. Thay mặt ban tổ chức xin kính mời ông Quảng Hoa Trung thay mặt con đội tộc gia đình lên phát biểu. Kính thưa các cụ gần chung hai giới thuộc chi hội người cao tuổi thôn Trung Nha, kính thưa ông trưởng làng, trưởng ban văn hóa thôn Trung Nha, kính thưa đội nhà biếu, kính thưa đội đô thị, kính thưa các toàn thể bà con anh em, kính thưa toàn thể nhân dân và cụ Lê Tử Trích, gia đình chúng tôi do tuổi cao sức kiệt, cụ đã không qua khỏi, được các con cháu, các thầy thuốc chăm sóc cứu chữa, nhưng cụ đã không qua khỏi và từ trần hồi 7 giờ 20 phút ngày 15 tháng 4 năm 2024, tức ngày 17 tháng 3 năm trước đây. Suốt ngày hôm qua và đặc biệt là từ 1 giờ 30 chiều ngày hôm qua, gia đình tổ chức lễ tang cho cụ được tất cả các cụ trong hội người cao tuổi thôn Trung Nha, được các cơ quan đoàn thể của thôn cùng với bạn bè thân thích gần xa, con cháu của cụ
cùng với các gia đình nhân gia và bà con thôn xóm đã có lễ viếng con hồn cụ tiếp gia đình chúng tôi. Thay mặt cho gia đình chúng tôi không biết nói gì hơn hết và xin chân thành đa tạ cảm ơn tất cả tấm lòng của tất cả các cụ, các ông, các bà, các bác, các anh, các chị, các con, các cháu, bạn bè thân thích gần xa đã đến viếng hương hồn và chia buồn gia đình chúng tôi. Trong buổi lễ phi liệu hôm nay, chúng tôi xin được tha thiết đề nghị với các cụ, các ông, các bà, bác, các bạn bè, bà con thân thích có mặt trong buổi lễ phi liệu hôm nay, sau khi làm lễ phi liệu và đưa tang cùng tôi đến nơi an nghỉ cuối cùng, gia đình chúng tôi xin được chân thành kính mời tất cả mọi người có mặt tại gia đình để xơi dầu, xơi nước và ăn bữa cơm chia buồn cùng toàn thể gia đình. Trong lúc tan ra bối rối trong công việc có cái điều gì chưa tốt, chưa đúng, chưa phải, xin được tất cả mọi người lượng thứ. Thay mặt cho gia đình một lần nữa tôi xin chân thành cảm ơn. Thay mặt ban tổ chức xin chân thành cảm ơn ý kiến của gia đình. Kính thưa gia đình Tăng Quyền, cụ Lê Thị Trích, hội viên người cao tuổi thôn Trung Nha cao tuổi nhất, và vào phút này đây hình dáng thi thể của cụ vẫn còn đây và chỉ còn 2 tiếng đồng hồ nữa thôi cụ sẽ quyết nguyện chúng ta. Trong giây phút đau thương xúc động bồi hồi, mỗi chúng ta có mặt tại đây sẽ lưu luyến tiễn đưa và đưa cụ về nơi an nghỉ cuối cùng. Sau đây mời gia đình chuyển án thực sang bên đỗ đô quỳ lên làm nhiệm vụ. Chứa trên bao xóm làng gần
lòng nuôi nấng vô về những ngày còn thơ, một tình thương mến em như tiếng đàn lời ca, mẹ yên sớm tối khuyên nhủ bao lời mặn mà khắc ghi bên lòng con trẻ muốn bước. Lòng thơ âu quản gì khi thức trắng đêm, bao năm nước mắt như suối nguồn chảy vào tim con, mái tóc trót đành đứng xưa, dù ai xa vắng trên đường sớm chiều về đâu, khi mưa gió tháng ngày trong đời để dâu, dù cho phơi nắng nhưng lòng thương chẳng bạc màu, vẫn mong quay về vui vầy dưới bóng mẹ, vẫn mong quay về vui vầy dưới bóng. Thank you.
nhọc nhằn chăm lo cho đàn con miếng ăn giấc ngủ từng đêm. Những khi gió về bên nhà trăng nghèo ấm êm từng thương. À ha ơi, tiếng giọng đông đưa chiều mưa, mẹ ru con ngủ con hời con ngủ cho ngọt ngào. Tiếng ru âu ơi như vẫn còn đây trong lòng con. Giờ này mẹ ơi biết tìm mẹ ở đâu. Hỏi từng bờ đê gió hiu hiu mẹ tôi đâu rồi. Mái tranh im lìm nhìn hàng cây ngơ ngác mẹ hiền yêu ơi, suốt đời con mãi luôn khắc ghi ơn mẹ cha, mãi không xa nhòa càng nằm êm đềm sống bên mẹ hiền. Mẹ hiền yêu ơi, suốt đời con mãi luôn khắc ghi ơn mẹ cha, mãi không xa nhòa càng nằm êm đềm sống bên mẹ. Mẹ hiền yêu ơi, suốt đời con mãi luôn khắc ghi ơn mẹ cha. Khép mi rồi ngủ bình yên nhé mẹ, biết đâu chừng kịp khá thành thời hơn. Mẹ hiền ơi, vào giây phút phân ly con nước lệ khóc thương lòng đau xót. Cuối xin mẹ tha tội cho con thơ, như ngàn lần mẹ đã thương con, như ngày mai rồi con sẽ đơn côi. Cuộc đời con từ đây sẽ lạc loài. Mẹ phong ba, mẹ ơi mẹ là vì sao soi sáng cuộc đời con chưa đáp đền công ơn. Nay mẹ mất rồi đớn đau buồn khóc quỳ bên ngôi mộ, tiếng chuông chiều xoay tận vào tim con. Nhìn hương linh mà không nói nên lời, mẹ yêu ơi con nguyện sẽ nên người. Đời con
từ đây sẽ lạc lối. Mẹ ơi, mẹ làm gì sao soi sáng cuộc đời con, chứ đáp đền công ơn này mẹ mất rồi. Đừng đau buồn khóc quỳ bên ngôi mộ, tiếng chuông chiều xoay tận dạo tim con, nhìn hương linh mà không nói nên lời. Mẹ yêu ơi, con nguyện sẽ nên người, nhìn hương linh mà không nói nên lời. Mẹ yêu ơi, rồi con sẽ nên người. Còn thơ